Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Nay mình lại đi phiêu lưu trong dòng thời gian lãng mạn tiếp nha Nị. Giờ để bắt đầu, cô muốn hỏi Nị một câu. Thường thì mình giao tiếp với nhau bằng gì? Bằng ngôn ngữ đúng không? Vậy thì nếu không có ngôn ngữ thì mình sẽ giao tiếp thế nào đây? Bằng điệu bộ nè, bằng chữ viết nè, và cả bằng âm nhạc nữa. Mà cụ thể hơn là làm cách nào để dùng âm nhạc để kể chuyện đây? Làm sao để khi nghe nhạc mỗi người đều có cùng một câu chuyện trong đầu? Thì từ câu hỏi này, một hình thức âm nhạc mới đã ra đời trong thời kỳ này. Đó là program music, tiếng Việt gọi là âm nhạc chương trình. Nghe hơi kỳ đúng không? Nghĩa là dùng âm nhạc không lời để kể chuyện. Làm sao có thể chỉ dùng âm thanh mà có thể diễn tả được một câu chuyện có vui, có buồn, có êm ả, có kịch tính đây? Thì nếu Nị còn nhớ, trong bài Baroque cô đã từng phân tích cho Nị cách Vivaldi dùng âm nhạc để làm bài thơ bốn mùa như thế nào rồi. Nếu mà không nhớ thì coi lại nha. Thì vào thời kỳ lãng mạn hình thức này nó trở nên phổ biến hơn bao giờ hết. Những câu chuyện được kể thì rất là đa dạng, nhưng mà được yêu thích nhất vẫn là những tác phẩm của Shakespeare. Thì ngoài Felix Mendelssohn ra, Tchaikovsky cũng từng dùng âm nhạc để miêu tả trận đánh Borodino giữa quân đội của Napoleon và quân đội Nga vào năm 1812. Rồi, thì rất nhiều nhạc sĩ ưa thích thể loại âm nhạc này vì họ cho rằng âm nhạc đi kèm câu chuyện sẽ giúp định hướng người nghe và tránh việc người nghe hiểu sai câu chuyện của bản nhạc. Tuy nhiên, cũng có nhiều nhạc sĩ cho rằng loại hình này lại hạn chế khả năng tưởng tượng và bay bổng cùng âm nhạc của người nghe. Thì một trong những nhạc sĩ phản đối đó là Johannes Brahms. Âm nhạc của Brahms
chỉ đơn giản là diễn tả cảm xúc thôi, không có kể câu chuyện nào hết á, thì mình sẽ nói về ông sau nha Nị. Giờ mình tiếp tục với một tác phẩm nổi tiếng nhất của thể loại program music, đó là bản Symphony Fantastic, tiếng Việt tạm dịch là giao hưởng hoang tưởng của Hector Berlioz. Nghe tên của cái bản này thôi là thấy hấp dẫn rồi ha Nị. Giờ đầu tiên để cô giới thiệu cho Nị về Berlioz nha. Nghe xong á là Nị biết tại sao bản giao hưởng kia tên là hoang tưởng liền luôn á Nị. Thì Berlioz cũng giống như Schumann vậy đó. Nị còn nhớ Robert Schumann không? Ông đến với âm nhạc khá trễ, nhưng trong khi Schumann từng là sinh viên luật thì Berlioz lại từng là một sinh viên y khoa. Ghê chưa? Nhưng mà trong quá trình học y á, ông thấy không có chịu nổi mấy cái cảnh mổ xẻ, máu me, nên ông quyết định bỏ học và chuyển sang học nhạc. Thì trong một lần đi xem một vở kịch của Shakespeare, ông lại đem lòng thầm thương trợn nhớ cô diễn viên chính trong vở kịch đó. Cô nàng đó tên là Harriet Smithson. Thì sau đó ông điên cuồng theo đuổi cô, nhưng lại bị cô từ chối. Thì trong lúc đau khổ vì bị thất tình, ông viết bản Symphony Fantastic này và tưởng tượng ra mình là nhân vật chính trong đó. Như mình đã biết, cấu trúc của một bản giao hưởng sẽ bao gồm 4 phần. Nhưng không, Berlioz lúc này thất tình mà, nên ông đâu quan tâm gì nữa đâu. Ông quyết định viết thành 5 phần với chủ đề từng phần như sau. Có một người nhạc sĩ trẻ là Berlioz đó. Chàng ta gặp được người tình trong mộng và yêu nhạc say đắm. Anh chàng nhạc sĩ trẻ thấy mình lạc trong một vũ hội với hình bóng người yêu nhảy múa khắp nơi, nhưng mà rốt cuộc vẫn không thể có được nàng. Buồn bã, anh nhạc sĩ trẻ nằm trên cánh đồng, chiêm ngưỡng vẻ đẹp của thiên nhiên và hy vọng nỗi cô đơn sớm qua đi. Và rồi, bị dằn vặt bởi những hoang tưởng, anh chàng nhạc sĩ quyết định giết người yêu và cùng chết với nàng, nhưng thất bại. Tiếp theo là cảnh chàng nhạc sĩ bị một đoàn quân dẫn lên pháp trường để xử trảm vì tội lỗi của mình. Phần cuối là cảnh anh chàng nhạc sĩ này xuống địa ngục, gặp một đoàn quân phù thủy xấu xa. Và ngạc nhiên chưa, người đứng đầu của đám ác quỷ đó chính là cô nàng người yêu trong mộng của anh. Ồ, khúc này sốc hả Nị ha? Thì cô nàng Harriet cũng sốc y như vậy khi mà nghe bản giao hưởng này lần đầu tiên ở trong thực tế. Nhưng đúng là tài năng của Berlioz đã mang lại điều mà ông hằng ao ước. Sau khi đi nghe bản giao hưởng này về xong
thì Harriet sau đó đã đồng ý cưới Berlioz. Thì cô nghĩ thật ra trong tình huống đó thì khó mà từ chối ổng lắm nị. Berlioz thật sự đã mang lại niềm hy vọng cho những chàng trai si tình khắp thế giới. Bạn chỉ cần kiên nhẫn, cộng với thật lòng, rồi thêm chút thiên tài á, thì bạn sẽ có được tình yêu của đời mình. Nhưng rồi, câu chuyện sau đó làm sao? Sau khi cưới nhau á, Berlioz mới thực sự vỡ mộng. Harriet thực chất không như ông tưởng tượng. Cô nàng nghiện rượu nặng, lười biếng và lấy ông chỉ vì tiền. Họ chia tay chóng vánh sau vài năm kết hôn. Thì như cô đã nói trong bài trước á, không phải giấc mơ nào cũng có kết cục có hậu. Nhưng dù vậy, nhiều người vẫn chấp nhận mạo hiểm để được mơ một lần. Nhưng không sao, nhờ những giấc mơ điên rồ, hoang tưởng đó mà mình lại có những bản nhạc hay lưu danh muôn đời. Thôi thì coi như đó cũng là một sự an ủi cho chàng nhạc sĩ trẻ với giấc mộng cuồng say ha Nị. Mong Nị thành người đàng hoàng. Hẹn Nị vào những giấc mơ tiếp theo nha. Bye Nị.